Chào mừng các bạn đến chương trình đọc truyện đêm khuya của kênh YouTube Chuyện Không Kể Lúc Nửa Đêm. Buổi tối khoảng 7 giờ, máy bay đến không phận của Lan Châu. Từ cửa sổ máy bay nhìn xuống là một mảnh đất trơ trọi ngàn khe vạn rãnh, hoang vu vô tận. Xin ghi chú, Lan Châu là một tỉnh lỵ của tỉnh Cam Túc thuộc Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa. Xuống tới máy bay, ngồi thẳng lên xe buýt của sân bay, Quý Đường Đường trước tiên là xem lại bản đồ giới thiệu lộ trình muốn đến nội thành Lan Châu, còn phải đi hơn nửa tiếng đồng hồ nữa. Bên cạnh có một người đàn ông da ngăm đen đang ngồi. Lúc người bán vé đến thu tiền, Quý Đường Đường nghe thấy anh ta nói chuyện với người bán vé dùng tiếng địa phương. Trung Quốc rộng lớn, 10 dặm không chung tiếng nói. Nghe không hiểu gì, anh ta nói cũng là chuyện hợp lý. Quý Đường Đường hơi nghiêng đầu, định chợp mắt một lúc. Người đàn ông kia lại bắt chuyện. Đây là túi của cô à? Có một người biết cô là người từ nơi khác đến. Lúc nói chuyện với cô, anh ta chuyển thành tiếng phổ thông, có hơi miễn cưỡng. Quý Đường Đường nhìn theo phương hướng của anh ta chỉ. Đúng là cái ba lô đã được nhét đầy ụ của mình, 60 lít, bên ngoài treo đệm chống ẩm. Bên cạnh còn thủ sẵn một đôi gậy leo núi. Vâng, phải ạ. Khách ba lô. Người đàn ông kia cười ha hả. Nụ cười của anh ta khiến cho Quý Đường Đường cảm thấy có một chút không thoải mái. Cô lại nghiêng đầu qua một bên, không để ý đến gã đó nữa. Đi du lịch một mình à? Người nọ hỏi tới. Không phải. Quý Đường Đường không định dài dòng, cô nhanh chóng nhắm mắt lại. Người đàn ông kia không nói gì nữa, nhưng Quý Đường Đường vẫn có thể cảm nhận được gã đang nhìn cô. Kiểu nhìn trong chọc, không hề che giấu ấy ít nhiều, khiến cho cô có một chút không thoải mái. Cô không mở mắt, chân mày nhíu lại. Cũng không biết qua bao lâu, xe đột nhiên dừng lại. Giọng nói bén nhọn lanh lảnh của người bán vé vang lên. Đến nội thành rồi, ai muốn xuống thì xuống nhanh nhanh nào. Quý Đường Đường nhanh chóng đứng dậy. Người đàn ông kia nhường đường cho cô một chút, ngẩng đầu dường như còn định nói gì với cô. Quý Đường Đường cố ý lờ đi, xốc cái ba lô hơn 60 lít kia lên vai, nhanh chóng rời xuống khỏi xe. Một người đàn ông râu quai nón ngồi đằng sau cười lên ha hả, vỗ vỗ bả vai người kia. Dạng này khó cua lắm đấy. Chuẩn đấy. Người kia lơ đễnh một tiếng cười, đứng dậy lấy túi của mình lên trên giá để hành lý. Lúc cầm túi, gã nhìn qua ngoài cửa sổ một cái. Quý Đường Đường đang lên một chiếc taxi màu xanh biếc. Taxi dừng lại trước một nhà khách. Quý Đường Đường trả tiền xe, bước vào cửa đi về phía quầy tiếp tân. Một cậu chàng mặt mày tỏa nắng, mỉm cười với cô. Chào cô, tiểu thư, có dự định gì chứ? Quý Đường Đường nghe thấy vậy, lắc đầu, rút chứng minh thư và 3 tờ tiền mệnh giá lớn màu đỏ ra. Một phòng đơn. Cậu ta nhận tiền, trả lại cho cô một tờ. Phòng đơn chỉ có 188 nguyên thôi, thừa rồi. Quý Đường Đường cười cười. Cũng không nhiều. Phiền anh giúp tôi đặt vé xe sáng mai đến Hạ Hà. Hạ Hà, một huyện thuộc châu Cam Nam, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa. Người Tạng chiếm 78% dân số. Cậu chàng lễ tân sửng sốt một chút, theo bản năng nhìn lướt qua chiếc ba lô sau lưng cô. Đi đến đó du lịch hả? Phải. Một mình? Cậu ta giật mình. Đúng. Quý Đường Đường không phòng bị như lúc trước. Cậu kia không có nói gì thêm nữa. Cúi đầu viết hóa đơn thuê phòng, sau đó đưa tiền thừa và thẻ mở cửa phòng cho cô. Phòng 301 tầng 3. Quý Đường Đường cúi đầu, đem tiền lẻ nhét vào trong ví. Cậu trai kia do dự một chút,
lại không nhịn được mà lại gọi cô nói thêm. Quý tiểu thư. Có chuyện gì vậy? Quý Đường Đường ngẩng đầu. Nếu có thể thì cố gắng đừng đi du lịch đến đó một mình. Cậu ta có chút ngắc ngứ nói. Đầu bên đó là đất Tạng rồi. Sao vậy? Dân Tạng không thân thiện hay sao? Quý Đường Đường cười. Cũng không phải vậy. Chính là tập quán không giống nhau, dễ sinh ra xung đột thôi. Lúc nói những lời này, cậu ta ngẩng đầu nhìn cô một cái, có chút đỏ mặt, lại nhanh chóng cúi đầu xuống. À, Quý Đường Đường gật đầu một cái. Tôi biết rồi. Cô chưa nói có thể thay đổi kế hoạch hay không, xách ba lô đi thẳng lên phía tầng trên. Cậu trai kia ngẩn ra nhìn bóng lưng của cô, thình lình sau lưng bị người ta vỗ mạnh một cái. Đại Lâm, cái gì thế hả? Thoạt nghe thấy giọng cũng biết đó là Vương Thiếu, cùng đứng ở quầy lễ tân. Đại Lâm nhìn về hướng Quý Đường Đường biến mất, chép miệng. Cô gái kia sáng mai muốn đến Hạ Hà, nhờ tôi đặt vé xe sớm. Một mình à? Vương Thiếu cả kinh, có chút gì đó khó tin. Còn không phải sao? Đại Lâm than thở. Không sợ chết? Vương Thiếu hừ một tiếng. Ở đâu đến vậy? Bắc Kinh. Thành phố sung sướng thì không ở, cứ đến cái chỗ khỉ ho cò gáy đó để làm gì cơ chứ? Còn tưởng là dưới chân thiên tử, ai ai cũng ăn phận thủ thường chứ. Vương Thiếu lẩm bẩm một tràng, bỗng nhiên thần thần bí bí ghé sát vào Đại Lâm. Ê, tôi bảo này, lần trước có cô gì tên Lăng Hiểu Uyển ấy, cũng có đến Hạ Hà, giờ vẫn chưa tìm được, có đúng không? Lăng Hiểu Uyển là khách trọ của nhà khách từ tháng trước. Lúc rời khỏi Lan Châu, dự định ở 3 ngày trong nhà khách, nói muốn đến Hạ Hà chơi 2 ngày. Kết quả từ đó đến nay vẫn chưa thấy về. Ngày thứ 4, thứ 5 cũng không thấy người đâu. Cô ta còn để lại một phần hành lý ký gửi ở khách sạn. Mới đầu tất cả mọi người đều không bận tâm, cho đến khi nhận được điện thoại của gia đình Lăng Hiểu Uyển, đánh tới hỏi thăm mới biết Lăng Hiểu Uyển đã bị mất tích. Sau khi điều tra, Lăng Hiểu Uyển đã xuống xe trên đường đi đến Hạ Hà. Nghe kể là kết bạn với bạn phượt trên xe rồi cùng nhau bắt xe đến cảnh đẹp nào đó, rồi thì cứ đó bật vô âm tín. Xin được ghi chú, nguyên văn của từ bạn phượt trong truyện là lư hữu, tức là bạn lừa, là danh từ xưng hô giữa những người đam mê vận động ngoài trời, du lịch tự động tự phát, vì con lừa có thể mang, có thể vác, chịu khổ, chịu khó, chính là một phần trong những phẩm chất của một người du lịch bụi cần có. Trở lại với câu chuyện, Đại Lâm đã làm tiếp tân ở khách sạn 3 năm nay. Mấy vụ du khách mất tích cũng đã thấy qua 4-5 lần. Nhìn quen cũng không thấy sợ nữa, chẳng qua là ít nhiều cũng có chút tiếc nuối thay những người như cô gái ấy. Đều là những người trẻ tuổi, sống không thấy người chết, không thấy xác, nói không thấy là không thấy. Dáng dấp của Quý Đường Đường rất quen thuộc. Đại Lâm cảm thấy cô vô cùng gần gũi, không muốn cô mạo hiểm, mặc dù nói tỷ lệ gặp chuyện không may là rất nhỏ. Quý Đường Đường vào phòng, cắm thẻ mở cửa phòng vào rãnh sạc điện, thuận tay mở tivi lên, cầm điều khiển chuyển kênh một lượt, cuối cùng giữ nguyên ở kênh âm nhạc. Lúc chuông điện thoại di động vang lên, Quý Đường Đường còn tưởng là nhạc trên tivi, nằm trên giường ngay đơ không có nhúc nhích. Cho đến khi cô nhận ra tiếng nhạc cứ lặp đi lặp lại mãi không ngừng, mới bỏ dậy lần mò trong chiếc ba lô của mình. Màn hình điện thoại hiển thị 4 chữ lấp lóe: nhà Lăng Hiểu Uyển. Quý Đường Đường nhấn nút trả lời, đồng thời đi tới trước tivi nhấn mạnh vào nút tắt. Đầu kia truyền đến một giọng nói sợ hãi. Quý tiểu thư. Dạ, là cô Lăng phải không? Trước mắt Quý Đường Đường hiện lên gương mặt tiều tụy của một người phụ nữ trung niên. Tôi đã đến Lan Châu rồi, sáng mai sẽ đến Hạ Hà. Vâng,
Đừng khách khí. Đầu dây bên kia gượng gập, không biết nói gì. Quý Đường Đường quyết định giúp bà ta. Không có chuyện gì thì dì cúp máy đi, tôi sẽ liên lạc lại sau. Gác điện thoại xuống, Quý Đường Đường nhất thời chẳng còn tâm trạng mà nghỉ ngơi. Cô mở ba lô ra, lấy một chiếc netbook từ ngăn kép bên ngoài, cắm dây mạng của nhà khách vào, nhập một vài địa chỉ trang web lên khung địa chỉ. Mạng của nhà khách hơi chậm, Quý Đường Đường ôm cánh tay tựa trên ghế, đang suy nghĩ điều gì đó thì những trang web lần lượt được mở ra. Đây là những bài viết do bạn thời đại học của Lăng Hiểu Uyển đăng lên kêu gọi mọi người trên mạng giúp đỡ tìm kiếm Lăng Hiểu Uyển. Tin tức bên trong bài viết hiển thị Lăng Hiểu Uyển, 19 tuổi, sinh viên năm 3 trường Đại học Nông lâm phương Bắc, là thành viên cốt cán trong câu lạc bộ du lịch bụi của trường học. Trước đó đã từng một mình đi du lịch đến vùng Cam Nam, sau đó thì mất tích. Bên trong bài viết có một tấm ảnh của Lăng Hiểu Uyển, một cô gái rất thanh tú, thắt tóc bím hai bên, đuôi tóc buộc một chuỗi hoa đính ngọc kiểu Hàn. Thời buổi này rất ít có con gái bện tóc bím. Bất kể bạn có thừa nhận hay không, tết bím ít nhiều cũng sẽ khiến bạn trở nên quê mùa. Vậy mà ở trên người Lăng Hiểu Uyển, chút quê mùa này hoàn toàn không thể biểu lộ ra, trái lại còn thêm vài phần ngọt ngào và rất khả ái. Quý Đường Đường thở hắt ra, vươn vai, hai ngón tay chạm nhẹ lên gương mặt của Lăng Hiểu Uyển trên màn hình, không nhịn được mà lẩm bẩm: cô đang ở đâu vậy? Lăng Hiểu Uyển đương nhiên không thể trả lời được. Cặp mắt to trong suốt nhìn Quý Đường Đường, trong mắt dường như còn có nét cười yêu kiều. Tin tức lấy được từ nhà của Lăng Hiểu Uyển tương đối chính xác, là từ bên cảnh sát của Lan Châu báo lại cho nhà họ Lăng sau khi tiến hành điều tra. Lăng Hiểu Uyển hôm đó ngồi xe từ Lan Châu đến Hạ Hà, giữa đường đã xuống xe đi cùng vài người bạn phượt, bắt xe đến thị trấn Ca Nại, huyện Lục Khúc, ở tại Lữ Quán Thanh Niên ở thị trấn Ca Nại. Chú thích: Lục Khúc, một huyện thuộc châu tự trị Cam Nam, tỉnh Cam Túc, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Lữ Quán Thanh niên lữ xá, gọi tắt là Thanh Lữ, là một loại hình kinh doanh nhà trọ nhắm vào các đối tượng bạn trẻ ham mê du lịch bụi, nghiêng về tự phục vụ, không lãng phí, nổi tiếng với việc sinh hoạt tập thể và giao lưu văn hóa. Tất cả các thanh lữ đều cung cấp những gian phòng cho nhiều người để khách lựa chọn, dùng chung một phòng để tiết kiệm chi phí du lịch. Phần lớn các lữ quán thanh niên đều có không gian cộng đồng hoặc một quầy rượu nhỏ để tiện cho du khách giao lưu và sắp xếp những hoạt động tập thể, giới thiệu văn hóa tại địa phương. Thị trấn Ca Nại là nơi tụ cư của người dân tộc Tạng. Dân trong trấn cũng chỉ chưa đầy 100 hộ. Mới đầu cũng chỉ là một trấn nhỏ bình thường, sau lại có đoàn khách du lịch bụi từ nước ngoài đến đây du ngoạn, được mở mang tầm mắt với cảnh sắc ở nơi đây. Sau khi về liền viết một bài ký sự du lịch, đăng lên một diễn đàn du lịch có tiếng. Từ đó danh tiếng của thị trấn Ca Nại lên cao, dĩ nhiên chỉ là đối với những người đam mê du lịch bụi ở nước ngoài, cùng với dân phượt, ham mê yêu thích thám hiểm ở trong nước mà thôi. Với phần lớn du khách Trung Quốc, sức hút của những điểm du lịch này còn lâu mới bằng được những cái tên cũ như Bắc Kinh, Thượng Hải hay Tây An. Từ thị trấn Ca Nại đi về phía tây chưa đầy 20 phút chính là hẻm núi Ca Tát Ma, sâu thăm thẳm. Trong tình huống bình thường, dân vượt sẽ chọn đi bộ qua hẻm núi chừng 1 đến 2 tiếng, sau đó đi lòng vòng. Trừ thám hiểm hẻm núi ra, còn có thể bắt xe đến đồng cỏ ẩm ướt cách đó 30 cây số hoặc đến hồ Cao Nguyên, lại vừa có thể ngắm nhìn khung cảnh của đất Tạng. Lăng Hiểu Uyển mất tích đúng vào lúc đang thám hiểm ở hẻm núi. Một nhóm 6 người vừa đi vừa nghỉ. Thị trấn Ca Nại có độ cao so với mặt nước biển hơn 3.000 mét. Lăng Hiểu Uyển có 1 phút phản ứng cao nguyên, cần nghỉ ngơi nhiều hơn người khác. Người đi cùng phía trước cho là cô dừng lại nghỉ ở đằng sau, nên không thấy cô cũng không có để ý lắm, chỉ dừng lại ở lối vào để chờ cô.
trái phải đều chờ không thấy, bấy giờ mới hốt hoảng đi vào tìm một lượt, lại cũng không tìm thấy đâu ra. Hẻm núi Katatma. Quý Đường Đường thấp giọng lẩm bẩm mấy chữ này, chợt nhớ ra gì đó, mở khung tìm kiếm của Google ra, nhập mấy chữ hẻm núi Katatma vào, sau đó nhấn một cái, lại nhập thêm 2 chữ mất tích. Khỏi phải nói, thực đúng là nhảy ra không ít đề mục. Quý Đường Đường vội vàng xem một lượt, những nội dung có tính chân thực không có nhiều lắm. Trái lại, có một bài blog lại thu hút sự chú ý của cô. Ngay từ sáng tinh mơ, chúng tôi đã đến hẻm núi Katatma, chuẩn bị không ít lương khô. Trước khi xuất phát, ông chủ quán trọ A Khôn bên cạnh còn dọa chúng tôi: nhớ quay về sớm một chút, nếu mà để bị lạc là không có tìm thấy đâu. Tưởng chúng tôi là trẻ con 3 tuổi hay sao? Quý Đường Đường kích vào trang chủ của chủ blog. Lần cập nhật cuối cùng là vào năm 2006, đã nhiều năm trước rồi. Có thể thấy đây là một blog đã bị sớm bỏ hoang, lẻ tẻ vài bài viết. Trừ bài viết về du lịch này còn có nhắc tới hẻm núi Katatma, thì những bài khác đều viết về tình cảm, vui buồn. Quý Đường Đường lấy sổ tay ghi chép và bút trong túi ra, viết mấy chữ hẻm núi Katatma, A Khôn lên tờ đầu tiên. Dừng một chút, lại dùng bút gạch chân dưới cái tên A Khôn, đánh dấu mũi tên ghi chú 4 chữ ông chủ quán trọ. Sau chữ ông chủ quán trọ có một dấu hỏi. Ngày hôm sau dậy sớm lên đường, tuyến xe sớm chạy lúc 7 giờ 10 phút. Đến bến xe Hạ Hà khoảng hơn 11 giờ trưa. Mới vừa xuống xe, đã có vài lái xe con vây xung quanh kéo nải khách. Đi Ca Nại à? 4 người, chung xe, mỗi người 350. Lúc kéo khách, hai tay bọn họ liều mạng giang ra, giống như gà mẹ che chở cho đàn gà con, chỉ sợ du khách cứ thế chạy mất. Quý Đường Đường nhíu mày một cái, đẩy cánh tay của một gã ra thoát khỏi vòng vây nhỏ này. Người kia rất tức giận, nhưng lại sợ du khách khác cũng làm theo cách đó mà chạy mất, nên nhanh chóng bỏ qua Quý Đường Đường, tiếp tục vây lấy những du khách tiềm năng khác. Quý Đường Đường xách túi đi về phía cửa bến xe. Ở đó có một chiếc xe đẩy bằng kính, trong tủ kính có bày vài quả trứng kho được đóng trong bao chân không. Còn có bánh bích quy gì đó, vỏ ngoài đều bẩn bẩn cũ cũ như nhau. Trên mặt tủ có một cái lồng hấp nhỏ, bên trong là ngô hấp. Quý Đường Đường nhìn một lúc lâu, chọn ngô hấp. Vừa ra khỏi cửa bến xe đã thấy một cô gái ngồi trên bậc thang phía bên phải, tóc ngắn, mặt tròn, mặc một chiếc áo gió màu xanh lục. Cạnh chân có một chiếc túi đeo lưng, cũng đang gặm ngô. Lúc Quý Đường Đường nhìn cô gái đó, cô ta cũng nhìn thấy Quý Đường Đường, nhoẻn miệng cười một tiếng với cô. Bên mép còn dính một hạt ngô màu vàng. Quý Đường Đường cười lại một tiếng, cũng rất tự quen thuộc, rồi ngồi xuống bên cạnh cô gái kia, bóc túi ngô ra, đang định cắn mạnh một miếng. Cô gái kia mở miệng: Đến du lịch hả? Ừ. Quý Đường Đường cắn miếng tiếp theo, mồm miệng lúng búng. Cô cũng thế hả? Tôi cũng chơi được khá khá rồi, đang chuẩn bị dẹp đường về phủ đây. Cô gái cười cười, rất dà dặn lấy kinh nghiệm của người từng trải, chỉ điểm cho Quý Đường Đường. Đừng có đi xe của bọn họ, cắt cổ lắm đấy. 4 người chung xe mà mất tận 350 đồng lận. Buổi chiều có tuyến xe đến thị trấn Ca Nại đấy, chỉ mất có 40 đồng thôi. Cảm ơn nhé. Quý Đường Đường rất cảm tạ tin tức của cô gái này. Sau cô gái kia cười cười, quan sát Quý Đường Đường từ trên xuống dưới một lượt, chân mày nhíu lại. Cô có mang theo quần áo dự phòng không đấy? Không phải chỉ mặc có một tí ti như thế này chứ? Giờ đang là tháng 5, Quý Đường Đường chỉ mặc một chiếc áo 2 dây, bên ngoài khoác một cái áo dài tay màu hồng, bên dưới là quần jeans, dây chạy Nike. Có mang. Quý Đường Đường giơ một tay vỗ vỗ vào cái ba lô, giày leo núi, áo gió, áo lông, quần quân đội chống nước đều mang theo hết. Bên Ca Nại lạnh lắm hay sao?
độ cao so với mặt biển hơn 3.000 mét cơ mà. 2 ngày trước còn có cả tuyết rơi, không lớn nhưng cũng đủ đông lạnh rồi. Bọn tôi cả ngày trốn trong nhà vây quanh chảo lửa sưởi ấm. Nói đến đây, cô gái lộ vẻ tiếc nuối. Cô mà tới sớm hơn mấy ngày thì tốt, còn kịp mùa đông khách mùng 1 tháng 5. Qua mùng 1 tháng 5, Ca Nại cũng không có mấy khách, tìm người kết đoàn gì đó khó khăn lắm. Vâng, tôi cũng xem qua trên giới thiệu thấy có người đề cập tới, nói là tháng 8 mới là mùa du lịch đắt khách nhất của Ca Nại. Bây giờ thì ít người lắm hay sao? Ít lắm, mỗi quán trọ cũng chưa được mấy người ở. Dừng một chút, cô gái lại bổ sung. Tôi nói là nói khách thôi, ở đây cũng có một ít người Hán mở cửa hàng, nhưng phần lớn vẫn là người Hồi với cả người Tạng. Lúc tôi ở Lan Châu, có người nói với tôi bên này không được ổn cho lắm, bảo một mình không nên đến qua bên này du lịch, là sao nhỉ? Cô gái kia cười một tiếng hà hà, mỹ nữ, một thân một mình như cô, đi đến đâu cũng là mục tiêu của kẻ xấu, được chưa? Nói linh tinh à? Quý Đường Đường không nhịn được cười. Cô gái quay lại chuyện chính. Nơi xa xôi như vậy, độ cao so với mặt nước biển lại cao, cộng thêm bị phản ứng cao nguyên dày vò, rất nhiều du khách không được thoải mái. Chuyện không đáng ngại. Ôi, xe của tôi! Quý Đường Đường còn chưa kịp lại phản ứng, cô gái kia đã xách ba lô lên chạy về phía bến xe. Thì ra là một chiếc xe khách từ Hạ Hà quay về Lan Châu, đang chậm rãi đi ra khỏi cửa. Hóa ra cái loa to đùng treo trên nóc chỉ để trang trí, không thông báo cho du khách lấy có một tiếng. Chạy được một nửa, cô gái kia lại quay đầu vẫy tay với Quý Đường Đường. Quý Đường Đường vội vàng gật đầu với cô ta, dùng khẩu hình nói với cô ta, cảm ơn nhé. Cô gái kia 8 phần là hiểu, tâm trạng rất tốt, bước lên xe. Cho đến khi chiếc xe kéo theo đất vàng khói đen biến mất nơi cuối con đường, Quý Đường Đường mới thu hồi lại tầm mắt. Trên đường đi thường hay gặp được những người bạn nhiệt tình nhưng có tụ có tan như vậy. Cho dù không biết tên tuổi của họ, nhưng chỉ cần nói chuyện một lúc, trong lòng cũng đã thấy rất hòa hợp. Quý Đường Đường tiêu diệt bắp ngô xong, cầm khăn giấy lau miệng, đến nơi bán vé mua vé xe chiều đến Ca Nại. Hơn 2 giờ chiều, chiếc xe nhỏ xuất phát đi về hướng Ca Nại. Khách trên xe phần lớn là người Tạng, mặc áo choàng da dê để lộ nửa bả vai, một bên tay áo dắt vào hông. Lông dê trên tay áo đã sớm biến sắc, xám không ra xám mà đen cũng chẳng ra đen. Quý Đường Đường ngồi gần cửa sổ, hàng ghế trước một vị lạt ma trẻ tuổi đang gặm một chiếc đùi gà. Bàn tay đen đúa bị dầu mỡ làm cho bóng nhẫy. Quý Đường Đường nghiên cứu cậu ta cả nửa ngày, lòng nhủ, lạt ma còn gặm đùi gà được cơ à? Quý Đường Đường không hiểu biết về văn hóa Tây Tạng cũng như Phật giáo Tây Tạng truyền thống. Cứ đinh ninh là lạt ma cũng giống như hòa thượng ở nội địa, người xuất gia tứ đại giai không, tuyệt đối không dính đến đồ mặn. Xe chạy rất chậm, đi được một lúc dừng một lúc. Khi dừng lại, hơn phân nửa là để nhường đường cho bò dắt, rồi dê, rồi mấy thứ gì đó linh tinh. Mấy con bò dắt kia đi rất chậm, hệt như trốn việc đi uống cà phê vậy, nhàn nhã đến mức làm cho người ta nhìn mà phát bực. Còn có mấy con cứ đứng đờ ra giữa đường, đảo cặp mắt to nhìn người bên trong xe. Lái xe thì chẳng còn có cách nào, chỉ có thể nhấn còi một cách điên cuồng. Quý Đường Đường trước từng nghe người ta nói qua, bò dê ở đất Tạng bao giờ cũng được ưu tiên, chẳng những dựng lối đi riêng cho động vật. Nếu thực sự hai bên đụng nhau, thường là xe phải nhường đường cho súc vật. Có lúc đụng chết một con bò dắt, còn nghiêm trọng hơn là đụng chết người. Tài xế lúc lái xe cũng phải tương đối cẩn thận, thà bị đụng vào xe còn hơn là đụng phải bò. Nửa đường còn lại cuối cùng cũng đến đường quốc lộ trải bê tông, nhưng tài xế lại xảy ra vấn đề. Tinh thần không được tập trung, đầu thì gật gà gật gù giống như là mấy ngày chưa có được ngủ vậy. Lái xe ngoẹo đông, ngoẹo tây.
Không chỉ Quý Đường Đường, mấy người nói tiếng Hán trên xe ai cũng cuống. Bác Tài, đừng có ngủ gật mà, kiềm chế một chút đi, ôi. Đúng là ghét của nào thì trời trao của ấy. Lúc đi qua một khúc ngoặt, xe mất khống chế lao thẳng vào lề đường. Một xe người sợ hãi kêu lên. Có điều coi như cũng may, bên lề đường chỉ có bờ kênh thấp hơn nền đường khoảng nửa mét, xe nghiêng một nửa, may mà cũng đứng vững chứ chưa đổ, nhưng khởi động lại lần nữa vô cùng khó khăn. Tất cả mọi người hùng hục đổ xuống xe, lái xe lúc này lại ngang ngược, chống nạnh, đứng ở cửa xe cất giọng kêu lên. Đã lật xe quái đâu, sợ cái chó gì chứ. Xem ra lật xe là chuyện như cơm bữa rồi, lần này coi như phát huy vượt mức bình thường. Quý Đường Đường im lặng, đứng trên bờ kênh nhìn trước không thôn sau không quán, không kìm được mà hỏi lái xe. Thế này thì đi Ca Nại làm sao được? Cũng đâu có xa lắm. Lái xe chê cô chuyện bé xé ra to. Cưỡi bò giác, cưỡi ngựa hoặc là đi bộ cùng lắm mất 1 hoặc 2 tiếng. Nếu may thì có máy cày, nhờ người ta đưa cô đến cả cổng thị trấn luôn đấy. Không ngờ là đối phó như vậy. Một xe người, phút trước còn ồn ào ào, cuối cùng ầm ĩ mệt thì đường ai nấy đi. Có người xách đồ kết bạn đi cùng nhau, có người gặp đàn bò giác đến thì đi cùng người ta. Cũng có người thấy có người cưỡi ngựa, qua thì thương lượng với người ta cho cưỡi cùng. Càng kỳ quái hơn là lái xe cũng rất vô trách nhiệm mà chạy lấy người cùng đoàn ngựa thồ, nhìn mà khiến cho Quý Đường Đường trợn mắt há mồm. Ba lô của Quý Đường Đường nặng khoảng 60 lít, đeo đi một đoạn thì còn được, đi đường dài, thắt lưng chịu không nổi, đành phải kiên nhẫn chờ máy kéo. Thời gian trôi qua từng giây, từng phút. Bên cạnh chiếc xe khách đổ nghiêng cũng chỉ còn lại một mình cô với anh chàng đeo kính, mắt nhìn qua rất nhã nhặn. Quý Đường Đường mở miệng trước. Du lịch à? Từ đâu tới vậy? Tây An, một nơi rất tuyệt. Cậu trai kia cười lên, gương mặt sương sương có chút phiếm hồng. Cũng may, vận may hai người còn tốt. Đợi một lúc, đầu đường quả nhiên có một chiếc máy kéo xình xịch đi tới. Bác lái máy kéo người Tạng cũng biết nói tiếng Hán, đồng ý đưa hai người đến cửa thị trấn, lấy mỗi người 5 đồng tiền. Vậy nên, Quý Đường Đường ngồi trên máy kéo nửa tiếng đồng hồ. Đã 5 giờ chiều mà mặt trời vẫn chói chang như mới 2-3 giờ. Từng mảng mây khổng lồ xa xa để lại một cái bóng trên thảm cỏ xanh biếc. Trên đỉnh núi xa hơn chút nữa, những con bò giác nối nhau thành đoàn đang mải mê gặm cỏ, nhìn xa tựa như những chấm đen nho nhỏ. Đến cửa thị trấn, Quý Đường Đường nhanh nhẹn nhảy xuống máy kéo, chàng sinh viên đeo kính cũng nhảy xuống theo. Thị trấn Ca Nại rất nhỏ, chỉ có một con phố chính. Đứng ở cửa thị trấn có thể nhìn thấy cả trấn không sót một chỗ nào. Anh chàng đeo kính hỏi ý Quý Đường Đường. Ở đâu vậy? Thanh Lữ. Quý Đường Đường cười cho tiện. Trong lúc đi cùng nhau, Quý Đường Đường đã hỏi thăm được tin tức cơ bản của anh chàng đeo kính kia. Sinh viên Đại học khoa Kỹ thuật Điện tử Tây An năm thứ 4, trước khi tốt nghiệp, tính điên cuồng một phen, một mình đi Cam Nam. Có điều, nhìn đôi giày da và vạt áo dính đầy bụi đất kia của cậu ta, Quý Đường Đường âm thầm thở dài. Đây không phải là kiểu ăn mặc phù hợp khi đi trên đường. Cái gọi là đi Cam Nam của cậu ta cũng chỉ coi là cưỡi ngựa xem hoa được mà thôi. Đi khoảng nửa con phố, bên phải xuất hiện một quán trọ. Tấm bảng nhôm trên cánh cửa dùng sơn màu xanh vẽ một dấu hiệu hình tam giác. Bên trong là một gốc cây tùng nhỏ và một căn nhà hơi thấp. Đây là dấu hiệu quốc tế thông dụng của lữ quán thanh niên. Ngay lúc này, trái tim của Quý Đường Đường hơi nhảy lên. Bước vào cửa 2 bước, ghé đầu nhìn một chút. Thanh Lữ. Không ai trả lời. Trong căn phòng đơn sơ có quầy tiếp khách bày mấy cái bàn. Bắc chảo lửa ở giữa, có một chiếc bàn chất đầy ba lô, bên cạnh đặt bình nước.
còn có cả một chiếc túi ni lông đơn giản đựng bánh bao ngậy mỡ. Quý Đường Đường nhìn quanh một chút, ở giữa một đống ba lô có 2 bộ đàm màu đen. Đây là trang bị đặc trưng của đoàn du lịch thám hiểm, chẳng qua là người đi đâu hết cả rồi. Rất nhanh, có một tiếng bước chân hỗn loạn từ trên lầu bước xuống, kèm theo giọng đôi co của mấy người đàn ông. Muốn tìm thì đi nhanh nhanh lên đi, để đêm xuống không tìm được đâu mà còn chậm trễ. Cuộc tranh cãi bỗng ngừng bặt khi nhìn thấy Quý Đường Đường và chàng trai đeo kính. Đi đầu là một người có vóc dáng xốc vác, da đen đen, đầu trọc, mặc một chiếc sơ mi không tay, lộ ra cánh tay đầy cơ bắp cuồn cuộn, khiến cho Quý Đường Đường vô cùng thán phục khả năng chống lạnh của anh ta. Đi đằng sau là một anh chàng trẻ tuổi, mặc áo gió màu lam, rất đẹp trai. Đằng sau nữa là một người đàn ông trông hơi lôi thôi, đầu tóc rối bời, đang gãi gãi đầu, không có tí tinh thần. Phía sau nữa và nữa. Một người đàn ông thấp mập, mặt đầy tươi cười, mở miệng đầu tiên, chính là anh ta. Ở trọ hả? Ở trọ. Quý Đường Đường cười một tiếng. Nụ cười giống như xé bỏ cái không khí cứng ngắc trong nháy mắt. Trừ người đàn ông trung niên kia, mấy người khác đều đi đến trước bàn, xách túi của mình lên. Ai lấy nước thì lấy nước, ai cầm bộ đàm thì cầm bộ đàm. Anh chàng mặc áo gió màu lam đi cuối cùng. Trước khi ra cửa, anh ta quay đầu lại nhìn Quý Đường Đường một cái. Có phòng 4 người, với phòng 6 người, nhiều nhất là phòng 10 người, không phân biệt nam nữ ở chung hết. Phòng 10 người thì bao nhiêu? 25. Tôi có thẻ thanh lữ, có giảm được không? Quý Đường Đường đưa tay vào túi tiền lấy thẻ. Người đàn ông trung niên lắc đầu. Chỗ chúng tôi không phải là thanh lữ. Vậy dấu hiệu ở bên ngoài cửa? Trước có vào dây chuyền, hàng năm đóng 2.000 đồng hội phí, sau lại rút khỏi. Cô xem chỗ này người đến cũng ít, kiếm chẳng được mấy đồng. Thì ra là hàng nhái. Ông chủ này cũng thẳng thắn. Quý Đường Đường cũng không cằn nhằn gì nữa, lấy chứng minh thư ra đăng ký xong mới phát hiện ra cậu chàng đeo kính vẫn còn đứng đờ ra một bên, không hề có ý vào ở. Thấy Quý Đường Đường ngẩng đầu nhìn mình, cậu ta lập tức lắp bắp lên tiếng. Ở chung à? Nam nữ ở chung? Quý Đường Đường còn chưa kịp đáp lời, ông chủ đã dữ tợn quát lên. Đều ở chung hết, không có phòng đơn, thích thì ở, không thì lướt. Sinh viên đại học, huyết khí sôi trào, quá nửa là không chịu nổi chế nhạo. Cậu sinh viên đeo kính tức không chịu được, ngay cả câu tạm biệt cũng chẳng buồn nói với Quý Đường Đường, bịch bịch xoay người bỏ đi. Quý Đường Đường cười khổ, lại còn đuổi cả khách nữa. Ra ngoài, nào có cái kiểu kén chọn như vậy. Ông chủ lại quay ra oán trách với Quý Đường Đường. Khách kiểu đấy tôi gặp nhiều quá rồi. Ở cái nơi chim chẳng buồn ỉa thế này mà còn hách dịch ra bao nhiêu yêu cầu xa xỉ. Cái gì mà điều hòa với cả chả máy sưởi, tủ lạnh, cà phê gì đó. Chỗ tôi cũng đâu có phải khách sạn 5 sao. Một ngày được mấy mống đến ở. Chê đông chê tây, để ý kiểu đấy không có ở được lâu đâu. Ông đây còn chán chẳng buồn tiếp ấy chứ. Làm ăn ở đây cũng chẳng phải để kiếm tiền, chỉ mong kết giao bạn bè, kiếm chút ít niềm vui mà thôi. Cô gái, cô nói xem có đúng vậy không nào? Phải, Quý Đường Đường không nhịn được cười. Ông chủ rất có lý tưởng. Chủ nhà trọ cũng vui vẻ, cô cũng rất hiểu lẽ đời đấy. Quý Đường Đường mang ba lô cất lên tầng xong, căn phòng dành cho 10 người trống rỗng, trừ cô ra. Không có dấu hiệu người ở thứ hai. Ga giường vừa nhàu vừa cũ, giống như lâu lắm rồi chưa có đổi lại vậy. Bên tai của Quý Đường Đường dường như lại vang lên lời ca của ông chủ. Chê đông chê tây, để ý kiểu đấy thì không có ở được lâu đâu. Quý Đường Đường cảm thấy rất may mắn khi mình có mang theo một cái túi ngủ. Cửa phòng khóa theo kiểu khóa móc, nhưng không có khóa cũng chẳng có chìa. Quý Đường Đường thu xếp xong xuôi mới xuống dưới tìm ông chủ. Ông chủ, không có khóa hay sao? Ôi dào ơi cô gái à! Ông chủ ngồi cạnh bếp lửa sưởi ấm. Tầng trên tầng dưới, tổng cộng được mấy người, lại còn phải khóa nữa.
Quý Đường Đường suy nghĩ một chút thấy cũng phải, nhất thời cảm thấy hơi lạnh, quay về phòng thay cái áo gió, quần quân đội và giày leo núi, rồi xuống dưới lầu sưởi ấm cùng với cả ông chủ. Ông chủ tự xưng là Mao Ca, người Tứ Xuyên, trước làm thợ công trình ở phía Nam, kiếm được không ít tiền. Sau lại không muốn vất vả nữa, tìm một nơi như thế này, mở một quán trọ nhỏ, kết giao bạn bè để hòng giết thời gian. Trên chảo lửa đang đun bình nước sôi, hơi nóng bốc lên hầm hập. Cháy được một lúc lửa lụi dần. Mao Ca nhấc bình nước lên, dùng cặp gấp than gắp lấy mấy cục phân trâu thả vào lửa. Sau đó một trận mùi không tính là gây mũi bốc lên, ánh lửa lại nhảy lên bập bùng. Mao Ca cười ha hả, phân trâu bảo vệ môi trường đấy. Đúng vậy. Quý Đường Đường cũng cười. Tối có muốn ăn cơm chung không? Có thể ăn chung sao? 10 đồng một người, có mặn, có canh, cây nhà lá vườn thôi, đừng có chê nhá. Xong luôn. Quý Đường Đường vỗ bàn. Mao Ca lại cười lên ha hả. Tính tình của Quý Đường Đường dứt khoát không rông dài. Anh ta có vẻ vài phần thích thú. Vậy chờ đám đầu chọc về, chúng ta bắt đầu nổi lửa. Bọn họ... Quý Đường Đường thử thăm dò hỏi. Đi đâu vậy? Đi đâu chứ? Còn không phải đến hẻm Katatma hay sao? Thám hiểm? Thám hiểm cái quái gì chứ? Đi tìm người. Mao Ca rất bất mãn vò vò đầu. Hai cô nàng đến từ Thượng Hải, sáng vào hẻm núi Katatma, đến giờ vẫn chưa thấy về. Cô nói xem, chơi thì cứ chơi thôi, di động cũng không có mang theo, muốn liên lạc cũng không được, đúng là chết người. Mấy cô gái trẻ đều ham chơi, nấn ná lại, đâu đó cũng là chuyện bình thường. Ây da, vậy cũng đúng. Mao Ca liên tiếp khoát tay. Sáng đã dặn bọn họ chỉ được đi loanh quanh ở lối vào mà thôi. Ngàn vạn lần đừng có đi vào trong đó, quá nửa là coi như gió thoảng bên tai rồi. Cái hẻm núi đó rất sâu, đến bọn tôi còn chẳng có dám đi vào bên trong, nhất là mấy ngày trước còn lạc mất cả một người, càng đáng lo ngại hơn. Có phải là cô gái Lăng Hiểu Uyển đó không? Trái tim của Quý Đường Đường nhảy lên một cái. Cô cũng nghe nói rồi. Ở trên trấn chẳng có gì là bí mật, mà giới mê phượt ở vùng này cũng nhỏ. Mao Ca cũng không lấy lạ. Ấy là 6 người đi cùng với nhau mà còn bị thất lạc đấy. Thực sự mất tích. Không tìm ra, quá nửa là đi rồi. Mao Ca thở dài. Trong hẻm núi ấy không phải là đất bằng như các cô nghĩ đâu. Có chỗ phải leo lên, có chỗ thì lại phải trèo xuống. Có đồng cỏ, có rừng cây, có cả sông ngòi, lại còn cả mấy mỏm núi khe rãnh kia nữa. Nếu mà trượt chân ngã xuống thì rất khó mà tìm. Mà dân Tạng ở đây còn đồn rằng đã từng nhìn thấy sói ở đâu đó trong hẻm núi ấy nữa. Nhiệt độ chênh lệch ngày đêm quá lớn như vậy. Mấy ngày trước còn có cả tuyết rơi. Một cô gái yếu ớt, lâu vậy mà vẫn chưa tìm thấy. Cô nói có phải là đã đi rồi hay không? Nói đến cuối cùng, anh ta lại chau mày. Có điều chỗ 6 người bọn họ đến đó không phải là chỗ sâu trong hẻm núi. Theo lý thì không đến nỗi lạc mới đúng chứ nhỉ? Trong lời nói của anh ta có ý gì đó. Quý Đường Đường chớp mắt, cố ý tỏ ra rất lo lắng sau sợ hãi. Vậy thì đã xảy ra chuyện gì? Mao Ca nhìn cô gái một cái, nhất thời lòng thương hương tiếc ngọc lại nổi lên. Cô cũng đến đây du lịch hả? Cô gái, hẻm núi Katatma kia, đi loanh quanh ở ngoài lối vào là được rồi, đừng có vào bên trong. Trong đó chưa hết chừng có yêu ma quỷ quái gì đó nữa đấy. Yêu ma quỷ quái? Quý Đường Đường phì một tiếng bật cười. Không phải dọa cô đâu. Mao Ca chậm rãi chui vào trong ghế co lại. Ở đây là nơi nào chứ? Coi như là khu Tây đi. Thâm sơn cùng cốc. Cô biết có bao nhiêu kẻ phạm tội trốn chui trốn lùi trong cái hẻm đó không? Đây là sự thật.
Trái tim Quý Đường Đường lại lột bột một tiếng. Mấy năm trước, bắt được một tên phạm vào án giết người ở Quảng Châu, trốn thẳng đến tận Tây Bắc. Không biết làm sao mà hắn trốn được vào trong cái hẻm Katatma này. Trong đó nhiều động, rất khó phát hiện. Ở trong hẻm núi 2-3 năm liền, lúc bắt được râu ria dài thế này này. Mao Ca khoa tay múa chân như là người rừng ấy. Nếu không phải là do hắn trộm đồ ăn chay trong lều của dân Tạng thì chắc có mà còn lâu mới túm được nó. Mao Ca hạ giọng. Cô nói xem, ở bên đó sống 2 năm, nhỡ đâu gặp được kiểu du khách đi đơn lẻ như thế, bốn phía lại không có người, lại chẳng... Anh ta làm động tác cứa cổ. Quý Đường Đường không lên tiếng, dừng một lúc lâu mới ngẩng đầu. Cũng phải. Còn nữa, Mao Ca bắt đầu nói là không khép lại miệng được. Hai ngón tay gõ lên đầu gối. Chỗ này là chỗ nào? Khu Tây. Hơn nữa còn là địa bàn của người Tạng. Dân Tạng ấy cô gái ạ. Nói thì nói là dân tộc dễ gần, nhưng dù sao cũng không phải là cùng một người dân tộc. Có một bộ phận dân Tạng rất ý kiến với việc người Hán cứ thích chạy qua chỗ này. Anh đến đây mở mang phát triển du lịch. Nói dễ nghe thì là phát triển kinh tế địa phương, nhưng gặp phải người nghĩ không thông, người ta lại cảm thấy là anh đang phá hoại vùng đất mà cha ông của người ta để lại. Gặp phải ai không hiểu biết mà phạm phải cấm kỵ của dân bản xứ thì lại càng dễ sinh ra xung đột. Cho nên cô gái à, Mao Ca dạy dỗ cô, đừng tưởng mình chẳng qua chỉ là khách giang hồ, đeo bao lớn là nơi nào cũng xông bừa được. Mấy cô gái trẻ ở thành phố như các cô, thiếu hiểu biết lắm. Vâng, Quý Đường Đường cười, chợt nhớ tới mấy người khi nãy. Đầu Chọc và mấy người anh nói cũng ở trong quán trọ này sao? Chuyên môn đi tìm kiếm cứu hộ. Là chúng nó đấy, đúng rồi. Mao Ca khịt một tiếng qua lỗ mũi. Trừ lông gà mở tạp hóa ở đây ra, hai thằng kia đều là bạn của tôi quen trên đường. Chúng nó hễ rảnh là cứ thích chạy qua bên này, sống với tôi mấy ngày, uống rượu, nói chuyện phiếm gì đó. Quen trên đường? Quý Đường Đường nhìn Mao Ca với cặp mắt khác xưa. Mao Ca trước kia cũng là khách ba lô à? Sao hả? Nhìn tôi béo thế này thì không làm khách ba lô được hay sao? Mao Ca nhìn cô một cái, ưỡn cái bụng phệ lên. Quý Đường Đường hì hì cười lè lưỡi. Mao Ca cũng chỉ đùa với cô. Hai cô bé người Thượng Hải kia cùng lắm mới chỉ 20. Con gái lại trẻ tuổi. Lâu vậy mà chưa thấy về. Sợ nhỡ đâu xảy ra chuyện gì nên đám Đầu Chọc mới ra ngoài tìm một chuyến. Mọi người đều là người Hán. Ở cái nơi địa đầu này đương nhiên là phải giúp đỡ lẫn nhau. Cô nói có đúng không? Quý Đường Đường gật đầu. Ông anh Mao Ca này là người tốt. Lại chờ một lúc nữa, dần dần cũng đến giờ cơm tối. Từ khung cửa sổ sắt đất ở phòng nhìn ra đầu phố, 2-3 người dân Tạng đang kéo một đàn bò dắt đùng đỉnh đi qua. Mao Ca không chờ nổi nữa, vỗ mông đứng lên. Bắt đầu làm việc thôi. Cô gái, giúp một tay, không lấy tiền cơm. Ngay cả 10 đồng cũng không lấy. Quý Đường Đường kinh ngạc. Nói chuyện hợp thì chính là bạn bè rồi, tiền nong cái gì nữa. Mao Ca rất hào sảng. Phòng bếp nằm trong phòng khách, bên trong là một cái kháng đất. Trên cửa treo một tấm rèm nhìn không ra màu sắc vốn có. Phòng bếp rất tối. Mao Ca kéo cây đèn. Chiếc bóng đèn hình quả lê cũ bắt đầu tiêu hao tuổi thọ sống. Trên thớt gỗ cắm 2 con dao. Bên cạnh đặt một đống đồ ăn. Có mấy túi rau cải, rau diếp, mướp gì đó. Đều không còn tươi, nhìn héo héo, rũ rũ. Mao Ca ném túi mướp vào trong rổ nhựa đưa cho cô. Ra ngoài mà rửa, trước cửa có vòi nước đấy. Quý Đường Đường đón lấy cái rổ, bước tới chỗ cái bể xi măng ở cửa lớn, mở chiếc vòi đinh ốc ra, rửa sau. Những người đi ngang qua đều không nhịn được mà nhìn cô tò mò. Có 2 đứa bé trai vừa mới đi học về vẫn đeo nguyên khăn quàng đỏ, lại gần bắt chuyện với cô. Chị ơi, chị đang làm cái gì thế?
Bề ngoài chính thống của dân Tạng lại nói tiếng phổ thông. Quý Đường Đường còn hiếu kỳ hơn cả bọn nhóc kia. Ủa, em nói được tiếng Hán hả? Có lớp dạy tiếng Hán mà. Quý Đường Đường còn muốn nói thêm mấy câu với cả bọn nhỏ. Chợt có tiếng quát khẽ lên một tiếng. Hai thằng bé kia như mấy con chim sợ hãi, vội vàng quay đi. Quý Đường Đường ngẩng đầu lên, thấy đám đầu trọc đã về. Lúc đi có 3 người, về là 5. Có 2 cô gái đội mũ trùm đầu đi theo sau. 2 người dìu nhau đi tập tễnh, ăn mặc cũng khá thời thượng. Xem ra chính là 2 cô gái đến từ Thượng Hải mà Mao Ca đã từng kể. Quý Đường Đường thở phào trong lòng một tiếng. Tìm được là tốt rồi. Thấy Quý Đường Đường đang rửa rau, bọn họ có chút giật mình, có điều cũng nhanh chóng phản ứng lại, mỉm cười hiền hòa với cô. Người vừa mới khoát tay lúc nãy chính là anh chàng đẹp trai mặc áo lam kia. Anh ta chờ những người khác đi vào quán hết rồi, mới lại gần nói với Quý Đường Đường. Tự trông coi đồ đạc của mình cho cẩn thận. Quý Đường Đường không hiểu lắm. Gì cơ? Không có gì. Anh ta bỏ lại một câu chẳng đầu chẳng cuối, bước nhanh vào trong quán. Rửa rau xong, chẳng còn việc gì cho Quý Đường Đường nữa. Mao Ca vẫn đang bận rộn trong phòng bếp. Quý Đường Đường thấy sắc trời còn sáng, tính ra ngoài đi bộ một chuyến. Nếu như được, hẻm Katatma cũng chỉ cách đây khoảng 20 phút đi bộ. Có thể đi coi thử xem đến nơi đó trông như thế nào. Ai ngờ đi được mấy bước, đằng sau đã có người gọi cô lại. Ê, đi đâu thế? Quý Đường Đường quay đầu lại, thấy anh chàng đẹp trai áo lam kia đang tựa vào khung cửa sổ nhìn cô. Bên cạnh là một cô gái trẻ, mặt gầy gầy thon dài, dáng dấp bình thường, trang điểm lại rất đậm. Cô ta nhìn Quý Đường Đường không chớp mắt, vẻ mặt có chút cổ quái. Đi linh tinh một chút. Sắc mặt của anh chàng kia trầm xuống, chống vào khung cửa cất bước ra ngoài. Chưa đầy vài bước đã đến trước mặt của Quý Đường Đường. Sắp ăn cơm rồi, đừng có đi lung tung nữa. Đến lúc đó không tìm được lại phiền phức. Giọng điệu của anh ta không tốt lành cho lắm. Quý Đường Đường đương nhiên thấy phản cảm. Tôi có chừng có mực. Nói xong quay đầu bỏ đi. Anh chàng kia chưa nói gì, cô em trang điểm đậm đã lên tiếng. Nhạc Phong, lại đây chơi tam quốc sát đi nào. Thì ra anh ta là Nhạc Phong. Đầu trọc, lông gà, Nhạc Phong, Quý Đường Đường, coi như là điểm danh từng người một. Cảm ơn các bạn đã xem clip của kênh mình. Các bạn hãy nhớ like, subscribe của kênh YouTube Chuyện Không Kể Lúc Nửa Đêm.